Hello, Sunny Đồng xin chào anh chị và các bạn. Thế là chúng ta lại gặp nhau rồi anh chị. Sunny đang đứng ở khu vực bãi sau của thành phố biển Vũng Tàu, nhân chuyến về thăm gia đình. Trước mặt anh chị một hình ảnh không thể nào quên mỗi lần anh chị đến thăm thành phố biển Vũng Tàu, đó là Hòn Bà. Và Sunny cũng muốn cập nhật hình ảnh cái bãi tắm Thùy Vân, bãi sau, coi ngày cuối tuần như thế nào. Mời anh chị cùng với Sunny chúng ta sẽ đi dạo biển anh chị ha. Ngắm biển, nghe tiếng sóng biển rì rào và chúng ta cảm thấy rất là thoải mái. Và hy vọng rằng những cái thoải mái, những cái bình an nhất đến với anh chị. Các bạn trẻ thì thường ra đây chụp hình anh chị. Hôm nay thì bầu trời nó không được đẹp mấy. Đây là núi nhỏ tượng Chúa Kitô Vua. Rồi, một hình ảnh khó phai đối với anh chị ngày hôm nay, đó là bãi Thùy Vân với đông nghẹt khách du lịch. Mấy hôm nay thì thời tiết rất là nóng anh chị, khoảng là 36-37 độ C. Vũng Tàu thì nó nhẹ nhàng hơn, nó khoảng là 35 độ anh chị. Đối với thời tiết này thì người dân sẽ đổ xô ra Vũng Tàu tắm biển. Một thành phố biển Vũng Tàu rất là gần Sài Gòn, nên cái việc cuối tuần thì họ đi ra đây thì cũng rất là tiện lợi. Khách du lịch đông đen, Sunny gọi đùa là đông bà cố. Và hôm nay Sunny cũng muốn mời anh chị chúng ta đi dạo biển vào ngày cuối tuần. Hôm nay là ngày thứ Bảy anh chị. Cứ thường thì cuối tuần thì Sunny cũng về thăm gia đình, sẵn tiện đi mời anh chị đi dạo biển với Sunny. Đây, hình ảnh ở đây thì nhìn Hòn Bà rõ ràng hơn. Đối với Hòn Bà những ngày mà rằm đó anh chị, nước rút thì nó hiện ra một con đường bí mật, có thể chúng ta đi bộ ra ngoài Hòn Bà chơi. Nhưng mà hôm nay nước lên rồi, cái con đường đó mình không thấy. Đây, cái cảnh người ta tắm biển nè. Nếu mà anh chị nào mà thích câu cá thì có thể đi ra bãi sau câu cá đục. Mình mồi là trùng biển, có thể móc vào cái lưỡi câu cá đục về kho tộ rất là ngon. Cái cảnh người ta tắm biển là rất là thích. Để một tí gì ôn lại kỷ niệm, trước mặt anh chị đó là hệ thống khách sạn và có một cái lan can dọc bờ biển. Xưa kia năm 1980 thì ngay đây là một dãy nhà hàng anh chị, nhưng mà bây giờ người ta giải tỏa trở thành một cái bờ kè và những cái khách sạn mọc ra. Ngày trước nếu mà chúng ta đi vòng núi nhỏ từ bãi trước ra bãi sau thì đây là như một cái động cát rất là dài, nhưng ngày hôm nay thì nó thay đổi cũng rất là nhiều rồi.
Một điều thú vị cũng muốn chia sẻ anh chị và các bạn, bãi sau bây giờ thì rất là sạch sẽ. Nó không giống như những năm trước. Những năm trước mà ai nói mà ra Vũng Tàu có bãi tắm nào đẹp, sạch sẽ thì Sunny cũng rất là ái ngại giới thiệu. Nhưng mà hôm nay thì rõ ràng nó thay đổi. Lý do là nếu mà chúng ta xuống tắm biển thì chúng ta không được ăn nhậu anh chị. Chỉ là có những cái ghế bố, mình ngồi chơi rồi tắm biển thôi, uống nước ngọt, và có thể dùng một cái lon bia nhưng mà không có thể nấu ăn giống như ngày xưa. Và hiện tượng là rác rến không còn nữa. Nói ngày xưa thì rác dữ lắm. Rác gọi là rác điên cuồng, rác bà cố. Về giá cả ở đây thì ghế bố thì cũng niêm yết anh chị. Người ta thì tắm biển, còn có một cái thằng đi lang thang cầm camera đi vòng vòng nói nhảm như thế này. Cùng với anh chị. Chạy nè, vào uống nước đi này. Một điều rất lạ, anh chị có một cái nhận xét, hình như là bikini không có anh chị, rất ít. Một lát thì Sunny sẽ đi lên cái bờ kè để anh chị cập nhật luôn nha. Đi dưới đây để anh chị coi khu vực bãi sau cuối tuần như thế nào. Mấy bữa trong cái đợt mùa cách ly toàn xã hội vì dịch cúm anh chị, và không cho tắm biển, tất cả bãi biển Vũng Tàu đều đóng hết. Nhưng mà hôm nay trở lại cũng bình thường, và khách du lịch ào ào đi về Vũng Tàu. Vũng Tàu thì cũng rất là nhẹ nhàng, họ xuống tắm biển, tối đi dạo biển, uống cà phê, thưởng thức hải sản, ăn những món đặc sản như là bánh khọt, vân vân. Bãi biển thì sạch anh chị ha. Cách đây vài năm trước thì anh chị lên Google search đó, bãi sau Vũng Tàu, anh chị gõ là rác bãi sau Vũng Tàu, thì lúc đó anh chị sẽ hình dung trời tràn ngập rác. Nhưng mà hôm nay thì không có một đợt cọng rác nào, bãi biển rất là sạch. Phía xa xa chúng ta thấy núi là núi Minh Đạm bên Long Hải đó anh chị.
đổ nước vô đây coi. Mẹ kia anh ăn với mẹ con kia kìa. Nhớ lại kỷ niệm ngày xưa, nếu mà anh chị ở Vũng Tàu thì anh chị sẽ biết hai loại ốc, đó là con chem chép và ốc đinh. Kể cả ốc mỡ, khi mà nước cạn đó anh chị, nó tạo thành một cái vũng xoáy đó, thế là bắt ốc đinh rồi sàn chem chép, gọi là sàn chem chép, cái con như cái móng tay gì đó, về xào hành rất là ngon. Ốc đinh thì giống như mình chặt cái đuôi rồi hút, mình cũng xào hành, hay là hấp gừng. Cái món đó thì Sunny rất là thích, nhưng mà bây giờ nó không còn, hai ốc đinh với lại chem chép thì không còn nữa. Xa xa anh chị thấy bầu trời bắt đầu xám xịt rồi, chuyện mưa. Thì đối với con đường Thùy Vân, con đường Bại Sao, gọi nôm na là con đường Bại Sao, bây giờ nó có tên Thùy Vân. Nó chỉ có một đoạn ngắn thôi, từ chân núi nhỏ nó chạy tới khách sạn Tháng 10. Sau đó thì nó có một rừng dương bạt ngàn và có một căn cứ quân sự của Úc Đại Lợi. Nhưng mà vào những thập niên 90 thì con đường Bại Sao được phóng thẳng luôn và rất là thuận tiện trong vấn đề dạo biển hoặc là từ Sài Gòn đi xuống anh chị. Nhưng mà nó đánh mất vẻ một cái thiên nhiên ban tặng trong khu vực Bãi Sau, đó là rừng dương. Sunny có rất là nhiều kỷ niệm khi mà đi cắm trại với bạn bè ở rừng dương đó. Bây giờ rừng dương không còn anh chị, đâu đâu cũng là khách sạn. Nãy giờ đây là một cái thói quen hay là một cái rụt rè mà nãy giờ mình đi đếm hoài, thì hình như vài cái người mặc đồ tắm, kể cả nam và nữ, thì họ hình như mà áo thun xuống tắm. Một cái hình ảnh cũng rất là ngạc nhiên anh chị. Bãi biển mà tìm đỏ mắt mới ra một cái bikini. Đó, phía trước thì đông kìa. Ở kia thì người ta cho thuê cái phao rồi cano biển, chạy một dọc tới Hòn Bà rồi quay lại. Quên nãy giờ quay lại cho anh chị. Về Hòn Bà rồi tượng Chúa Kitô Vua và những cái khách sạn chuẩn bị khánh thành xây dựng dọc cái con đường Thùy Vân.
Rồi Sunny sẽ mình lên cái quảng trường cột cờ anh chị ha, ngay chỗ trung tâm giao lại con đường Hoàng Hoa Thám đó, từ tượng Đức Thánh Trần Hưng Đạo, từ bãi trước đi ra con đường Hoa Thám để ra bãi sau, một con đường xưa cũ để chúng ta nhìn trên cao chút xíu, nhìn biển như thế nào vào cái dịp cuối tuần. Nãy giờ đi xuống dưới đây rồi, giờ mình sẽ nhìn từ trên cao. Một điều mà Sunny cảm thấy rất là thú vị, đa số khách du lịch Vũng Tàu là khách nội địa anh chị, không có khách Tây, nên cái dịch cúm thì những cái dịch vụ du lịch ở Vũng Tàu không bị ảnh hưởng. Ảnh hưởng nhiều nhất đó là có thể là Đà Nẵng, Hội An, Nha Trang, Huế, nhưng mà đối với Vũng Tàu thì khách nội địa thôi, nên cũng rất là bình thường. Điều đó cũng là một điều đáng mừng. Rồi, mời anh chị chúng ta sẽ đi một vòng nữa nha, lẩn thận vào cái công viên cây xanh này. Trước mặt anh chị đó là con đường Hoàng Hoa Thám đó. Nếu mà anh chị học ở trường Đinh Tiên Hoàng đó anh chị, thì anh chị rất rõ con đường Hoàng Hoa Thám này. Bắt đầu từ đây, phía trước mặt đó là rừng Dương, và chúng ta men theo đồi cát để đến trường Hoàng Hoa Thám. Nhưng nay con đường trường Hoàng Hoa Thám dời ra mặt tiền con đường Võ Thị Sáu rồi. Ngày xưa cứ nhớ đi lang thang trong rừng Dương rồi phát hiện ra một ngôi trường trong giữa trung tâm rừng Dương, đó là trường Hoàng Hoa Thám, khách sạn Thùy Vân. Rồi chúng ta sẽ đi lẩn thận vào cái hàng dừa này để anh chị hình dung. Ngày xưa khi mà đi dọc biển thì chúng ta sẽ có những cái nhà hàng, nhưng mà nhà hàng bây giờ thì không còn nữa anh chị, thay thế vào công viên rồi những cái rừng dừa như thế này rất là đẹp. Ví dụ như Sunny có đi Phú Quốc và những thành phố biển khác như là Phan Thiết, Phú Quốc, thì cái mặt biển thường là resort, khách sạn không anh chị, nó che cái view biển. Nhưng mà đối với Vũng Tàu quy hoạch về thì Sunny cảm thấy rất là vui, kể cả bãi trước và bãi sau, bãi dâu, bãi dứa đều chúng ta đi vào biển thấy biển. Đây, nhìn cái view này thì chúng ta sẽ thấy người ta tắm đông như thế nào. Kia cái ghế quan sát của mấy cái anh cấp cứu bờ biển, anh ngồi đó anh quan sát. Nơi đây thì mấy trước mặt anh chị, nếu mà chúng ta băng qua con đường Thùy Vân thì những hình ảnh xưa tái hiện đối với những anh chị sinh ra và lớn lên ở Vũng Tàu, đó là làng công chức, làng thương phế binh.
Làng Thương Phế Binh là trên cái nền khách sạn Tháng 10 ngay bây giờ anh chị. Vài chục năm sau là thằng Trung Quốc có vượt thằng Mỹ. Đâu chưa, nó vẫn còn nó còn thấp hơn cua thằng Mỹ, nhưng mà nó đã bây giờ nó cái kinh tế của nó cũng phát triển. Rồi Sunny cũng rất là vui mời anh chị lang thang nhằm mục đích là cập nhật cái hình ảnh khu vực Bãi Sau gửi anh chị và các bạn trong cái dịp cuối tuần. Sunny thân ái mến chào anh chị và các bạn. Ngày mai thì lại lên Sài Gòn rồi, lên với khói bụi, lên cái thời tiết oi ả nóng nực của Sài Gòn, bắt đầu tuần mới. Và nhân đây thì Sunny cũng muốn kính chúc anh chị và các bạn có nhiều niềm vui và hạnh phúc trong cuộc sống. Hẹn gặp lại anh chị trong những clip lang thang tiếp theo của Sunny Đòn nha. Thân ái mến chào. Đây là một hình ảnh cập nhật Bãi Sau Vũng Tàu ngày cuối tuần hôm nay nó như thế nào. Bye bye anh chị, hẹn gặp lại. Bye bye.